Rủ tao đi ăn sương sương cái kiểu gì mà 500 rồi 1 triệu. Nghèo quá biết không? Sương sương cái quần hòe, ban đầu bàn đi uống trà sữa, rồi cuối cùng nhào vô ăn lẩu. Ăn cho đã, rồi hỏi tao còn tiền không. Ăn lẩu buffet chứ có phải lẩu bò lẩu gà đâu. Hỏi còn tiền không? Còn cái việc đó. Rồi rủ đi uống nước chơi, trà chanh lề đường không chịu. Đòi trà sữa full topping, uống thì trà sữa mà chọn sai 1 lít. Rồi sao lúc đó không nói? Mày cũng thèm muốn chết mà ngại. Lúc ăn mà hớn hở, xong tính tiền cái quạo. Thì cũng là mày nói phải biết yêu thương bản thân, phải tận hưởng cực khổ đủ rồi. Nay ăn cho sướng. Hai đứa thất nghiệp mà cực cái gì.